Nhớ người yêu bảy mà cả nhà cùng nghe đổ ami hát không kịp cũng ngại lắm. Để nhớ thương anh nghe tình yêu nhắc nhở em nhớ từng nụ cười ánh mắt nhớ lời ngọt ngào ôm em bóng em thơm giấc ngủ dịu yên biến giờ này anh có nhớ em không? Có nghe tình yêu thức dậy trong lòng đêm buồn thời gian đến bóng hình người mình yêu mến nói những gì hơn nhớ tròn đêm nhớ người yêu dấu nhớ mắt em trong nhớ môi em thắm nhớ tóc em xanh nhớ má em nhớ nụ cười vui giọt lệ mỗi chiều nói mình họ em đêm bước đầu mười ngón tay nhớ mỗi chiều nào cơn mưa qua rồi hai đứa dịu nhau phố nhỏ lên đèn anh ghen hờn vì mưa bám tóc em vì gió lạ hay quá em gái ơi, tại sao anh mời Hiền Phan Hiền 76 nhỉ? Hiền Phan. Cảm ơn cả nhà đã cổ vũ cho hai anh em. Bọn còn vài em gái hôm nay. Em thẹn thùng không trả lời câu anh đã hồi nở nụ cười qua lá sen. Vừa phan xong thì tới anh mời. Đồ công danh thì anh nợ một bài. Anh ơi, lòng em thì dần chân thành, ước nguyện trọn đời yêu anh, chứ đừng dần hận em nhé. Em ơi, đừng bao giờ nói chưa yêu, sẽ làm tội nghiệp mạnh lắm đó. Chớ phụ lòng nhau.
sợ anh là loài chim lạ đến rồi đi như ngọn gió giăng ngồi. Để mặc cho em sầu muộn đợi chờ và thương nhớ lại nhớ hương súc kim chờ đợi một mình mà người có đến đâu. Anh không bao giờ giống cô em đâu, đừng hờn giận ngờ anh tôi. Hờn giận anh em sẽ buồn sẽ khóc. Đứng đi em đừng khóc đây. Sẽ đền em bằng trăm lần thọ hàng ngàn muôn đợi chờ dù em đã hay không. Anh đền em bằng nỗi nhớ niềm mong sẽ kể cho em nghe những chuyện tình đẹp. Sẽ cười khi nghe cái chuyện vui, chuyện bao mới khoác lên mình của.